Chào bạn, có một hội viên hy vọng mình có thể nói về nho giáo của Việt, Trung, Hàn, Nhật có gì khác biệt. Đầu tiên mình muốn chia sẻ một câu chuyện có lẽ sẽ làm một số người Việt cảm thấy bức xúc. Mình từng có nhìn thấy một bình luận cho rằng người Việt Nam, đặc biệt là người miền Bắc, rất khó chấp nhận người Việt có bộ duyên đơn tờ với người Thái Lan, tại vì đã thấy mình là thuộc về văn minh Đông Á rồi. Sau đó mình trả lời rằng mình rất ngạc nhiên, tại vì đa số người Trung Quốc, Hàn Quốc và Nhật Bản sẽ không thấy Việt Nam thuộc về Đông Á. Sau đó có người khác bình luận cho rằng người miền Bắc vẫn bị ảnh hưởng bởi nho giáo trong lối sống dù họ không định nhớ được. Phản ứng đầu tiên trong người dân mình là nếu bạn không định nhớ được thì căn cơ của bạn là gì? Hay chỉ là ảo tưởng của bạn thôi? Ở đây xin để mình giải thích một chút. Câu trả lời hồi trước của mình cũng có một chút khoa trương. Nói chuyện hơn là tại vì hồi trước mình có làm việc cùng với học giả Hàn Quốc, Nhật Bản, Đài Loan và Trung Quốc. Trong đôi mắt của những học giả, tuy Việt Nam có chịu ảnh hưởng của nho giáo vì họ không biết nhà tư tưởng của Việt Nam có ai. Cho nên cũng không biết tư tưởng Việt Nam có gì đặc biệt, cho nên không biết nên phán đoán Việt Nam là thuộc về văn minh Đông Á hay không. Vì vậy họ chỉ thấy Việt Nam thuộc về vùng sử dụng chớ Hàn thôi, nhưng không thuộc về văn minh Đông Á. Tuy nhiên đó là quan nhìn của những học giả. Các bạn có thể nói họ quá ngạo mạn, chỉ là họ thiếu kiến thức và không biết tiếng Việt thôi. Mình cũng thấy người Việt Nam hoàn toàn có tư cách tự định nhớ bản thân mình, nhưng mà mình vẫn là bị dính vào một sự khó hiểu là nếu người Việt không định nhớ được bản thân mình có chịu ảnh hưởng gì với nho giáo thì làm sao có tự tin báo cho người ta rằng bản thân mình có chịu ảnh hưởng thâm sâu từ nho giáo. Tất nhiên mình đoán chắc chắn sẽ có người có phản ứng rằng làm sao không định nhớ được nho giáo là những mảng luân lý hiếu thảo, người Việt có được ảnh hưởng cho nên cũng coi trọng luân lý hiếu thảo. Mình thấy nói đặc sắc của nho giáo là luân lý hiếu thảo có kiểu vô nghĩa. Điều rằng trước khi Việt Nam hấp thu nho giáo, người Việt không biết chăm sóc bố mẹ. Điều rằng văn hóa khác không có luân lý hiếu thảo. Mình thấy không có văn hóa nào không coi trọng luân lý hiếu thảo, thậm chí có một số là hiển nhiên hơn Đông Á của bây giờ. Ví dụ Ấn Độ, con cháu rất tôn trọng ý kiến của bố mẹ khi lấy vợ chồng. Ví dụ Philippines, có nhiều người vẫn cố gắng sinh nhiều con. Ví dụ Trung Đông, vẫn có nhiều gia đình là sinh sống cùng với bố mẹ, con cháu sẽ chăm sóc bố mẹ cao tuổi trong nhà. Điều có coi trọng luân lý hiếu thảo, thậm chí hiếu thảo hơn đa số người ở Trung Quốc, Đài Loan, Nhật Bản và Hàn Quốc. Mình không chắc Việt Nam là như thế nào. Thế những mình đặc sắc của nho giáo là luân lý hiếu thảo, đó có ý nghĩa gì? Thế không định nhớ nho giáo bằng luân lý hiếu thảo thì cũng có thể định nhớ như thế nào? Tuy nhiên mình tin rằng đại đa số người là không quan tâm vấn đề ở trên. Nếu là hội viên thì sẽ biết mình đang nói gì. Tại vì trong video tuần trước mình có chia sẻ trải nghiệm tâm trạng của mình. Tại sao mình chính là vì người ta báo cho mình rằng con là thuộc về văn hóa Trung Hoa, con nên tự hào với văn hóa Trung Hoa. Sau đó mình thực sự có xài nhiều năm đi tìm hiểu văn hóa Trung Hoa. Tuy kết quả không tốt lắm, tại vì khó tìm được việc làm. Nhưng bây giờ mình có tự tin nói mình là biết cái mà gọi là cốt lõi tinh thần của nho giáo là gì. Tiếp theo mình sẽ chia sẻ cho các bạn. Xin bạn quay xong rồi. Tờ phán đoán Việt Nam có thực sự thuộc về văn minh Đông Á hay không? Có chịu ảnh hưởng của nho giáo một cách thâm sâu hay không? Thưa quý vị, tuy nho giáo luôn luôn sử dụng kinh điển giống nhau, tức là tứ thư ngũ kinh, nhưng thật ra biện pháp lý giải có mấy giai đoạn khác biệt. Mình tin rằng 99,99% của người Đông Á đều không biết cụ thể có gì khác biệt. Vì làm tiền cho các bạn hiểu biết nội dung tiếp theo, xin để mình giải thích một chút. Đầu tiên, chúng ta phải hỏi rằng tại sao người ta sẽ tiếp nhận nho giáo. Đó là vì hai chức năng, làm ý thức hệ chính trị và làm tín ngưỡng. Nho giáo làm ý thức hệ chính trị đó là dễ hiểu, tức là lý giải cho người ta rằng tại sao phải nghe theo quyền uy chính trị, tại sao hành động chính trị của mình là xứng đáng, tại sao đối thủ chính trị không theo lễ phép. Còn nho giáo làm tín ngưỡng thì đó là phức tạp hơn. Trong video hồi trước, mình cũng đã có nói rồi, sở dĩ nhà Chu lật đổ chính quyền nhà Thân là vì thấy nhà Thân bị quá tôn kính thần linh, luôn luôn bắt người thờ cúng cho thần linh, đó là quá tàn nhẫn. Vì vậy sau đó nhà Chu có một thái độ là tôn kính thần linh nhưng cũng cách xa với thần linh. Vì vậy văn hóa Trung Hoa có một đặc sắc là không có nói thần linh có ban bố luật pháp cho dân loại đi theo, cũng không có một tiêu chuẩn nhất định cho nói thần linh nào là đúng, thần linh nào là sai, cũng không có nói thần linh sẽ giải cứu linh hồn của dân loại. Hình như thần linh chỉ sẽ chăm sóc lợi ích cụ thể trong cuộc sống, ví dụ biến thành giàu có, sức khỏe, bình an hay may mắn. Tín ngưỡng thần linh kiểu vậy nhiều nhất chỉ có thể làm người ta cảm thấy an toàn trong cuộc sống nhưng không thể an ủi tâm hồn.
Nếu một người tin vào một thần linh, tuy cuộc sống không tốt lắm nhưng vẫn kiên trì có niềm tin mà không đi cầu nguyện với thần linh khác, hay là cảm thấy vì có tin vào thần linh này cho nên cảm thấy nội tâm yên bình và hạnh phúc, đó mới là tín ngưỡng chân chính, tại vì có vượt qua tính toán lợi ích có thể an ủi tâm hồn. Tuy Nho giáo không có đưa ra tín ngưỡng thần linh rõ ràng nhưng cũng có thể làm người ta vượt qua tính toán lợi ích và an ủi tâm hồn. Có thể là làm người ta tin rằng thế giới này có chân lý vũ trụ, mình làm theo chân lý vũ trụ hay thực hiện chân lý vũ trụ là bằng với duy trì trật tự vũ trụ. Đó là sự nghiệp vĩ đại, có thể chứng minh mình là một người có giá trị, cuộc sống mình có ý nghĩa. Sở dĩ Nho giáo có mấy giai đoạn khác biệt chính là vì biện pháp giải thích tại sao một trật tự nào đó là chân lý vũ trụ có thay đổi. Đầu tiên, Nho giáo nhà Chu là ủng hộ chế độ phong kiến, nó trực tiếp lý giải rằng lễ phép phong kiến là chân lý vũ trụ. Sau đó chế độ phong kiến sụp đổ, sau nhà Hán là lấy âm dương ngũ hành lý giải chế độ chuyên chế thành chân lý vũ trụ, đó gọi là Nho giáo Hán Đường. Đến nhà Tống, Lý Hồ Tống Minh ra đời có hấp thu tư tưởng Phật giáo là cái mà được trải nghiệm hay có hình là ảo ảnh nhất thời, là cái khung, người ta nên vượt qua trải nghiệm đi cảm nhận được Phật. Lý Hồ Tống Minh thì lý giải rằng tất cả mọi thứ đều có một cái lý làm tiêu chuẩn, cái lý này là siêu hình hay siêu kinh nghiệm, người ta nên làm tất cả mọi thứ phù hợp với tiêu chuẩn siêu hình này. Sau đó chế độ chuyên chế của Trung Quốc cũng sụp đổ, trong hiện đại có một số học giả chủ trương xây dựng tân nho học hiện đại, nói rằng người ta có tự do tìm hiểu chân lý vũ trụ trong nội tâm, cũng có chủ trương rằng nên kết nối nho giáo với tinh thần dân chủ và khoa học. Tiếp theo, mình sẽ trình bày rằng trong khi các quốc gia Đông Á hấp thu nho giáo vì tình hình nội bộ của riêng mình có khác biệt, cho nên khi lựa chọn biện pháp lý giải chân lý vũ trụ cũng sẽ có khác biệt. Trung Quốc là nền sinh của Nho giáo, đối với họ, Nho giáo luôn luôn là tín ngưỡng, nhưng đó từng có trải qua một nguy cơ. Đó là từ cuối nhà Hán đến nhà Đường, Trung Quốc luôn luôn có chiến loạn. Khi đó người ta tất nhiên nghi ngờ rằng vũ trụ có chân lý, đó có thật hay không? Nếu có thật thì tại sao thế giới rối loạn đến thế? Khi đó Phật giáo cũng có đi vào Trung Quốc, có nhiều sĩ phu chuyển sang tình âm ủi trong Phật giáo, tuy vẫn chấp nhận Nho giáo là ý thức hệ chính trị. Đến nhà Tống, Chu Hy kết hợp Phật giáo với Nho giáo đưa ra Lý Hồ Tống Minh. Đến nhà Minh, chủ định quy định biện pháp lý giải kinh điển của Chu Hy là tác âm tiêu chuẩn của khoa cử, vì vậy mỗi sĩ phu đều học tập Lý Hồ Tống Minh, Nho giáo lại hồi phục địa vị tín ngưỡng. Nhưng mà sau đó cũng là vì có áp lực chính trị, sĩ phu lại nghi ngờ về chân lý vũ trụ. Nhà Minh quy định rằng chỉ có người đỗ khoa cử mới có thể làm quan lớn. Đó vốn có nghĩa là để sĩ phu cai quản thiên hạ, nhưng có một điều trớ trêu là sau đó hoàng đế lại lo sợ mình sẽ bị sĩ phu thao túng hay lừa đảo, cho nên lại muốn kìm hãm sĩ phu. Vì vậy nhà Minh có xây dựng một cơ cấu có tên là Cẩm y viện. Theo thủ ngữ hiện đại, đó là cơ quan tình báo và công an mà trực thuộc với hoàng đế. Chỉ huy tối cao của cơ cấu này là thái giám, không phải là sĩ phu. Đa số công chức trong đó cũng là hậu duệ công thần, cha truyền con nối, hoàn toàn không có sĩ phu. Hoàng đế để thái giám quản lý Cẩm y viện là vì thái giám không có khả năng soán vị làm hoàng đế, nhưng thái giám cũng là người, cũng sẽ mưu lợi ích bản thân mình. Kết quả là có nhiều khi thái giám cố kết với một số quan lại tham gia vào đấu tranh quyền lợi trên triều đình. Trong đó dần dần hình thành sự đối lập Nam Bắc, tại vì đa số thái giám và chỉ huy của Cẩm y viện là xuất thân gần Bắc Kinh, còn đa số sĩ phu làm quan lớn là xuất thân ở phương Nam, đặc biệt là Giang Nam. Đó là khu vực có văn hóa nhất trong nhà Minh, vì vậy sĩ phu phương Bắc hợp tác với thái giám để đấu tranh với sĩ phu phương Nam. Thái giám có Cẩm y viện, có bảo vệ chân chính, cho nên dù sĩ phu phương Nam có văn hóa nhưng luôn luôn bị bắt nạt. Theo lý họ mà Chu Hy đưa ra, mỗi người nên trung thành và phục vụ cho hoàng đế, nhưng trên thực tế sĩ phu phương Nam là luôn luôn bị thái giám bắt nạt. Vì vậy sau đó họ không mãn nguyện với lý họ của Chu Hy nữa. Có xuất hiện một nhân vật có tên là Vương Dân Minh đưa ra tâm họ, nói rằng chân lý vũ trụ là quyết định bởi lực lượng vũ trụ, và lực lượng vũ trụ là tương đồng với nội tâm của mỗi người. Dù một người có làm quan hay không, nếu nội tâm có đạo đức thì đều có tư cách đi giáo hóa hay tổ chức người dân trên xã hội theo thủ ngữ học thuật, đó gọi là khai sáng người dân để hành đạo, chuyển mình行đạo. Tuy nhiên cũng có nhiều sĩ phu là kiên trì lý họ của Chu Hy, họ thấy những người ủng hộ tâm họ sẽ làm xôn xao dư luận, gây phiền cho triều đình và dân gian. Họ thấy chỉ có những người làm công chức mới có tư cách đi tổ chức người dân theo thủ ngữ học thuật, đó gọi là hỗ trợ hoàng đế để hành đạo, tự chuyên行đạo.
Nhưng mà chờ xong, đến nhà Minh sụp đổ, có nhiều sĩ phu phản đối lại vấn đề của văn hóa Trung Hoa, họ chuyển sang nhận mệnh vai trò của khí, gọi là khí họ. Họ thấy rằng lực lượng vũ trụ là khí, khí sẽ thay đổi, cho nên chân lý vũ trụ cũng sẽ thay đổi, không nên kiên trì phục vụ hoàng đế một cái máy móc, nên linh động hơn. Họ chủ trương triều đình nên phân quyền cho sĩ phu, để sĩ phu có tài nguyên và quyền lực đầy đủ, tự trị địa phương. Có thể nói họ là muốn phân quyền để hành đạo. Dù sao, cả tâm họ và khí họ đều là thuộc về truyền thống của Lý Hồ Tông Minh, là phản ứng cho tập quyền hóa quá độ của Trung Quốc, cũng là chỉ có Trung Quốc có thôi. Đối với quốc gia Đông Á khác là phải đến thế kỷ 19 mới biết sự tồn tại của Vương Dân Minh. Sau khi nhà Thanh thay thế nhà Minh, tại vì ở đằng sau hoàng đế Ngụy Mãn có một tập đoàn Ngụy Mãn làm hậu thuẫn, cho nên không cần tận dụng thái giám để kìm hãm sĩ phu, mà là trọng dụng Ngụy Mãn làm quan lớn để kìm hãm sĩ phu Ngụy Hán. Ngụy Mãn sẽ không bắt nạt Ngụy Hán, sĩ phu Ngụy Hán cũng không ảo tưởng mình có thể ảnh hưởng hoàng đế nhiều lắm. Nói chung, áp lực chính trị của nhà Minh không tồn tại nữa, cũng không cần sáng kiến tơ tầm, sĩ phu yên tâm đi thi khoa cử và làm quan, bảo thủ với lý hộ của Chu Hy. Trải qua 200 năm, đến khi nhà Thanh bị Nhật Bản đánh bại, chân lý vũ trụ là Trung Quốc là trung tâm thế giới bị phá vỡ, cho nên có một số sĩ phu yêu cầu cải cách. Đa số của họ là người Quảng Đông, tại vì người Quảng Đông sớm tiếp xúc thế giới bên ngoài, cũng cách xa với trung tâm chính trị Bắc Kinh, cho nên chân lý vũ trụ là hoàng đế, là quyền uy tối cao của thiên hạ, đó không ăn sâu lắm trong đầu óc của họ. Họ chủ trương chế độ quân chủ lập hiến. Nhưng đa số sĩ phu vẫn không thể bỏ qua chân lý vũ trụ trong đầu óc của họ, phải đến liên quân tắm nợ đánh bại Bắc Kinh. Hoàng đế cùng với Tờ Hy Thái Hậu vội vã tháo chạy, hoàn toàn mất mạng. Chân lý vũ trụ trong đa số đầu óc của sĩ phu mới bị phá vỡ. Cũng là vì vậy sĩ phu cũng thấy không cần trung thành với hoàng gia nữa, vì vậy nhà Thanh sụp đổ. Sau đó phong trào ngũ tử xảy ra, thế hệ trẻ nói Nho giáo là truyền thống độc hại, nên hoàn toàn bỏ qua. Hình như trong đầu óc của họ có một chân lý vũ trụ khác. Dù sao, sau đó chủ nghĩa xã hội biến thành chủ lưu trên giấy tờ tận Trung Quốc. Nhưng có một số người trí thức kiên trì rằng cốt lõi của văn minh Trung Hoa là Nho giáo. Họ bị coi là tân Nho họ, họ là lấy tâm họ của Vương Dân Minh làm căn cứ lý thuyết của họ, tức là nên đi tìm chân lý vũ trụ trong nội tâm, mà không phải trong chính trị. Họ thấy văn minh Trung Hoa chỉ cần dung nạp giá trị dân chủ và khoa học thì được rồi, không cần bỏ qua Nho giáo. Vào những năm 1950, họ chỉ có thể làm giáo viên trong trường đại học Hồng Kông để mưu sinh, tại vì họ thấy cả Đảng Cộng sản Trung Quốc và Quốc dân Đảng đều là chuyên chế, cho nên chỉ muốn ở lại Hồng Kông nhờ che chở của người thực dân nước Anh. Nhưng không khí văn hóa Hồng Kông thì thấy họ quá bảo thủ, cũng không biết ngưỡng mộ họ. Đến những năm 1980, Đài Loan bắt đầu dân chủ hóa, mấy họ đi Đài Loan giảng họ cũng muốn đi. Sau đó họ cũng bồi dẫn ra nhiều người ở Đài Loan, có nhiều học sinh làm giáo viên ở khoa văn hóa tiếng Trung, lại bồi dẫn ra nhiều học sinh đi làm giáo viên ngữ văn ở trường họ. Sau đó đến những năm 2010, người Trung Quốc lại muốn xây dựng lòng tự tin dân tộc. Có một số người trí thức nhìn thấy người Đài Loan rất lễ phép, có phong độ truyền thống, thấy đó là công lao của tân Nho họ, là nhập khẩu tư tưởng của tân Nho họ. Giả vờ không biết một điều là 70 năm trước, những nhà tư tưởng của tân Nho họ có phát biểu cho rằng Đại lục Trung Quốc bị Đảng Cộng sản Trung Quốc thống trị, đó đã gián đoạn văn minh Trung Hoa rồi. Dù sao, họ có thể thẳng thắn bàn luận về tâm họ của Vương Dân Minh, tại vì Vương Dân Minh không biết chủ nghĩa xã hội là gì, cho nên bây giờ Trung Quốc có trend học tập Vương Dân Minh. Ông Tập Cận Bình thường nói chi hành hợp nhất, đó chính là lý thuyết của Vương Dân Minh. Nhật Bản là thế kỷ 7 mới xuất hiện một bộ máy nhà nước chính thức. Nhà vua của họ tự xưng mình là hậu duệ của thần mặt trời, đó là nguồn gốc của thần đạo sinh tổ của họ. Sau đó Thiên Hoàng sai người đi du họ ở nhà Đức, có nhập khẩu cả Phật giáo và Nho giáo, khi đó vẫn là Nho giáo Hán Đức. Họ kết hợp âm dương ngũ hành với thần đạo và sao chép chế độ chính trị của nhà Đức, nhưng mà người Nhật Bản vẫn là tìm an ủi tâm hồn trong Phật giáo. Sau thế kỷ 12 có Mạc Phục xuất hiện, thay thế Thiên Hoàng trở thành người kiểm soát chính trị thực tế. Vì vậy thể chế phong kiến được xác định, đó không phù hợp với chế độ Nho giáo khi đó, tức là chế độ chuyên chế hoàng đế, chỉ phù hợp với tình hình thực tế của họ thôi, tức là có nhiều hào tổ muốn chia sẻ quyền lực. Vì vậy chúng ta biết rằng Nhật Bản không có thấy chế độ chính trị là chân lý vũ trụ. Nếu có thấy thì sẽ không thay đổi, nhưng họ không dám trực tiếp phê chuẩn địa vị Thiên Hoàng. Vì vậy chúng ta biết rằng họ thực sự tin rằng Thiên Hoàng là hậu duệ của thần linh, thần đạo của họ thực sự là một tín nhân chân chính.
Dù sao, sau khi Lý Hồ Đông Minh xuất hiện, họ cũng có nhập khẩu cuốn sách tới Trung Quốc, cũng có tiếp xúc biện pháp lý giải của Chu Hy, nhưng họ không có tiếp nhận ý tưởng là mỗi người đều nên trung thành với nhà vua một người, mà là thấy mỗi người phải trung thành với lãnh chúa của chính mình. Dù sao, đến thế kỷ 19, vì Nhật Bản muốn tập quyền hóa và tiêu diệt thế lực phong kiến, cho nên lại tận dụng biện pháp lý giải của Lý Hồ Đông Minh và kết hợp với truyền thống thần đạo, nói rằng tất cả người Nhật Bản phải trung thành với thiên hoàng một người, đó là chân lý vũ trụ. Nhưng sau đó vì chiến bại, thiên hoàng phải báo cho người dân rằng đừng sùng bái thiên hoàng như thần tượng, vì vậy thần đạo không đóng vai trò ý thức hệ chính trị như ngày xưa nữa, chỉ là nghi lễ quan trọng nhà nước. Phật giáo恢复lại địa vị tín ngưỡng chủ lưu. Khi bắt đầu ở bản đảo Triều Tiên có ba nước Cao Câu Ly, Tân La và Bắc Tế. Văn hóa Cao Câu Ly là thiên về dân tộc du mục, Bắc Tế vì có nhiều thương mại trên biển cho nên văn hóa là đa dạng hơn, Tân La thì gần gũi với vương triều Trung Nguyên. Đến thế kỷ 10 xuất hiện một vương triều thống nhất ổn định, có thi hành chế độ khoa cử nhưng Phật giáo là tín ngưỡng chủ lưu. Đến thế kỷ 14 có vương triều Mỹ xuất hiện, họ sao chép chế độ khoa cử của nhà Minh, lấy Lý Hồ Đông Minh làm tác âm tiêu chuẩn. Từ khi đó, Nho giáo mới ăn sâu vào văn hóa Hàn Quốc. Nhưng mà không giống với Trung Quốc, hoàng đế Hàn Quốc không thể tùy ý chi phối sĩ phu, đa số sĩ phu đều là xuất thân từ gia tộc lâu dài và sự phân biệt vùng miền của thời đại cũ vẫn còn lại. Sĩ phu từ Đông Nam Bộ, tức là khu vực cũ của Tân La, họ là tuân thủ lý thuyết của Chu Hy, kiên trì rằng chân lý vũ trụ sẽ không thay đổi. Còn sĩ phu từ Tây Nam Bộ, tức là khu vực cũ của Bắc Tế, họ thì nói rằng chân lý vũ trụ sẽ thay đổi dựa trên vận động của vũ trụ. Dù sao, chúng ta phần thời gian là sĩ phu Đông Nam Bộ kiểm soát chính trị, nhưng sau đó thế lực của họ cũng phân liệt. Thế lực họ ngoại là một phe, thế lực chống cự họ ngoại là một phe khác, cho nên cũng là đấu tranh nhau. Thông thường họ sẽ nói đối phương đã hiểu biết sai về giáo lý của Nho giáo, đối với họ là chân lý vũ trụ, cho nên sẽ tạo nên chính sách và hành động sai lệch. Đó là tương tự với cuộc cách mạng chủ nghĩa xã hội của hiện tại, hiểu biết sai về lý luận thì sẽ tạo nên đường lối đấu tranh sai lệch. Dù sao, đối với Hàn Quốc, Nho giáo là tín ngưỡng chân chính, họ thậm chí tuân thủ một nguyên tắc là chủ nghĩa时代 xã hội主義, có nghĩa là Đông Kinh Vương triều Trung Nguyên là trung tâm thế giới, Hàn Quốc là nước nhỏ nên thần phục với Vương triều Trung Nguyên. Nhưng sau đó vì nhà Minh bị nhà Thanh chinh phục, có nhiều sĩ phu Hàn Quốc cảm thấy chân lý vũ trụ bị phá vỡ, nghi rằng tại sao người Man là Man Di nhưng có thể chinh phục chính thống của Nho giáo. Cho nên có nhiều sĩ phu Hàn Quốc không mãn nguyện với Lý Hồ Đông Minh nữa. Đến thế kỷ 18, sĩ phu Tây Nam Bộ thậm chí hấp thu tư tưởng Công giáo nhưng vẫn bị coi là mê tín dị đoan. Đến thế kỷ 19, Nhật Bản thực dân Hàn Quốc, tầng lớp sĩ phu bị biến mất. Sau đó bản đảo Triều Tiên phân liệt thành hai quốc gia khi bắt đầu tổng thống độc tài quân sự là xuất thân từ Đông Nam Bộ, bây giờ gọi là Yông Nam. Nhà chính trị ở đây có quan hệ gần gũi với Nhật Bản. Còn Tây Nam Bộ bây giờ gọi là Hồ Nam thì trở thành căn cơ địa của phong trào dân chủ. Sau những năm 1990, Hàn Quốc thành công dân chủ hóa, nhưng đến bây giờ trong cuộc bầu cử tổng thống, người Đông Nam Bộ không muốn bỏ phiếu cho người ứng cử của Tây Nam Bộ. Ngược lại cũng vậy, trong đa phần thời gian vẫn là nhà chính trị Đông Nam Bộ kiểm soát chính trị. Ở Hàn Quốc, 50% dân số là không có tôn giáo, nhưng tỷ lệ người theo Kitô giáo ở Tây Nam Bộ là cao hơn, tỷ lệ người theo Phật giáo ở Đông Nam Bộ thì cao hơn. Còn Triều Tiên đó là khu vực cũ của Cao Câu Ly. Cao Câu Ly vốn là do người dân du mục xây dựng, trong lịch sử ít có nhà tư tưởng quan trọng xuất hiện, nhưng có nhiều tướng quân vĩ đại. Ví dụ hoàng đế khai quốc của Vương triều Triều Tiên Lý Thành Cúi chính là xuất thân từ đây. Tướng quân đánh bại Nhật Bản Lý Thuấn Thần cũng là xuất thân từ đây. Bây giờ Triều Tiên có ý thức hệ cố định, đó gọi là tư tưởng chủ thể. Trên Wikipedia tiếng Việt có giới thiệu chi tiết, không chắc đó là chân lý vũ trụ của họ hay không. Dù sao gần đây Kim Jong Un nói rằng Triều Tiên là dân tộc riêng biệt với Hàn Quốc, hai nước không cần thống nhất với nhau. Thưa quý vị, thật ra cái nhìn của mình với Việt Nam chủ yếu là dựa trên một sự giả có tên là Tạp chí Đại Trượng. Tuy nhiên, mình cũng từng có đọc mấy cuốn sách về lịch sử Việt Nam, nhưng mình thấy chúng chỉ có bổ sung một số chi tiết nhưng ý tưởng là không có vượt qua Tạp chí Đại Trượng. Ví dụ vào năm 2012, Liam Kelly từng nói rằng Hùng Vương là một sự phát minh thần thoại trong thời Trung Quốc. Thật ra đó cũng không có gì mấy lạ. Vào năm 1989, sách Thần Người và Tước Việt của Tạp chí Đại Trượng đã đưa ra quan điểm này rồi. Ví dụ Tanali vào năm 1998 từng trình bày rằng phong khí văn hóa dưới sự thống trị Chúa Nguyễn là rất mở cỡ, có hấp thu nhiều văn hóa ngoại lai, hình như không phù hợp với tính bảo thủ của Nho giáo nhiều lắm. Đó cũng không có gì mấy lạ. Vào năm 1973, sách Lịch sử nội chiến ở Việt Nam từ 1771 đến
một tầm không hay của tạp chí Đại Trần đã cho thấy rồi. Đều là quan điểm cũ của tạp chí Đại Trần, mình thật sự không hiểu tại sao bây giờ khi người Việt nhìn thấy những học giả nước ngoài trình bày quan điểm mà khác biệt với nhận thức truyền thống Việt Nam thì lại cảm thấy mấy lạ. Sớm hơn họ 20 năm, người Việt Nam tạp chí Đại Trần đã cho thấy rồi. Hãy trực tiếp đi đọc cuốn sách của tạp chí Đại Trần. Bây giờ chuyển sang xem xét bối cảnh là Việt Nam hấp thu nho giáo. Trung Quốc là đến nhà Hán mới chinh phục Việt Nam. Việt Nam là sau nhà Tần kết thúc thời đại Bắc thuộc. Từ khi bắt đầu, Việt Nam tất nhiên là hấp thu nho giáo Hán Tần. Tất nhiên cũng có kết hợp âm dương ngũ hành với tín ngưỡng địa phương hình thành đạo giáo của Việt Nam. Đạo giáo là phân loại chung chung dành cho tín ngưỡng địa phương. Bây giờ có nhiều người nghĩ rằng chỉ có đạo giáo nói âm dương ngũ hành. Thực ra âm dương ngũ hành là bắt nguồn từ nho giáo Hán Tần, là sau khi Lý Hồ Tống Minh ra thì Sĩ Phu đã không coi trọng lý thuyết âm dương ngũ hành nhiều lắm, nhưng mà tại vì Lý Hồ Tống Minh quá cao siêu, đại đa số người không thể nghe hiểu, vì vậy trong dân gian đa số người chỉ biết âm dương ngũ hành, tức là chỉ biết tín ngưỡng địa phương. Khi nhà Minh lấy Lý Hồ Tống Minh làm tác âm tiêu chuẩn của khoa cử Việt Nam thì không làm theo. Khi đó Hồ Quế Ly thậm chí nói rằng Chu Hy là sao chép lý thuyết Phật giáo, đó cũng là sự thật. Sau đó nhà Minh chinh phục Việt Nam, có thi hành khoa cử kiểu nhà Minh một đoạn thời gian, đến nhà Lê thì làm theo tục lệ, vì vậy Việt Nam mới tiếp nhận Lý Hồ Tống Minh. Chúng ta biết rằng trong nhà Lê địa vị Phật giáo là cao hơn nho giáo. Người Việt Nam khi đó là giống với Nhật Bản, đi tìm âm uy tâm học trong Phật giáo. Nho giáo chỉ là ý thức hệ chính trị thôi. Sau nhà Lê, thật ra tình hình này vẫn không có thay đổi. Hồi trước mình đã có nói rồi, cái lý trong Lý Hồ Tống Minh có nghĩa là chân lý vũ trụ, nhưng mà ở Việt Nam ít nhất là theo ý tưởng của Lê Quý Tông. Cái lý chỉ là đạo lý hay quy luật chung chung thôi, không phải là chân lý vũ trụ. Thế Lý Hồ Tống Minh với Việt Nam có ý nghĩa gì? Tiếp theo là suy đoán cá nhân mình. Theo tạp chí Đại Trần, trong nhà Lê, câu chuyện Hùng Vương đã có tồn tại rồi, cũng là một thần linh quan trọng ở một số địa phương, nhưng mà là nhà Lê đặc biệt sắp xếp lại câu chuyện Hùng Vương và chính thức thờ cúng trong nghi lễ nhà nước. Vì vậy, truyền thống Hùng Vương mới cố định hóa cùng với sự phổ biến của chế độ Định. Sau đó, chủ tịch Việt Nam lấy truyền thống Hùng Vương đi tổng hợp tín ngưỡng của các địa phương, cụ thể là sắc phong thần linh địa phương làm thành hoàng, nói họ là con cháu của Hùng Vương hay là tướng quân Hùng Vương, nói chung là có quan hệ với Hùng Vương. Đối với Việt Nam, Lý Hồ Tống Minh không phải là tín ngưỡng, nhưng có tận dụng biện pháp lý giải của Lý Hồ Tống Minh, cụ thể là lý giải thần linh địa phương thành tướng quân hay con cháu của Hùng Vương. Theo đạo lý, tướng quân phải trung thành với quân chủ, con cháu phải hiếu thảo với phụ huynh, vâng chịu trung ưng đại diện chính thống Hùng Vương, vì vậy địa phương phải nghe theo vâng chịu trung ưng. Nói đơn giản là chức năng của Lý Hồ Tống Minh với Việt Nam là một ý thức hệ chính trị cho tổng hợp tín ngưỡng địa phương. Vì vậy, đối với nhà Lê, chế độ chính trị không phải là chân lý vũ trụ. Đó là vì sao Việt Nam có chính quyền phân tranh, đại thần, sân vững và kiểm soát chính trị, hoàng đế thì không có thực quyền. Đó không phù hợp với cái lý của Lý Hồ Tống Minh. Đó cũng là vì sao chúng ta có thể nhìn thấy khi Chúa Nguyễn khai thác miền Nam có thể hấp thu nhiều văn hóa ngoại lai, tại vì miễn là những văn hóa ngoại lai không có tôn trọng quyền uy chính trị của Chúa Nguyễn thì đều không sao. Việt Nam vốn là không có truyền thống lấy nho giáo kết thơ hóa tất cả mọi thứ. Thậm chí Chúa Nguyễn có thể hợp tác với thầy tu Công giáo Ba Đa Lộ để thầy tu Công giáo giáo dụ thái tử. Đó là một chuyện không có khả năng xảy ra ở Trung Quốc và Hàn Quốc. Nhưng mà đến vua Minh Mạng thì có thay đổi, có lẽ là vì có tuyển dụng nhiều người minh hữu cho nên bị ảnh hưởng. Vua Minh Mạng tuổi quốc hiệu thành Đại Nam, có nghĩa là Việt Nam có sứ mệnh quảng bá nho giáo ở phía Nam từ Trung Quốc, cũng có cấm sự truyền bá Công giáo, thậm chí phá hoại nhiều ngôi chùa Phật giáo Nam truyền ở miền Nam, có đặc biệt hạ lệnh Sĩ Phu đừng ghi chép những lịch sử mà không phù hợp với ý thức hệ nho giáo. Ví dụ gia tổ nhà Nguyễn từng có thông hôn với người Champa và người Nhật Bản. Mình đoán rằng vua Minh Mạng thực sự có tín ngưỡng nho giáo. Ông ấy thấy cái lý của nho giáo thực sự là chân lý vũ trụ, cho nên mới cảm thấy mình có sứ mệnh quảng bá nho giáo và tôn giáo khác là mê tín dị đoan. Nhưng chỉ trải qua 70 năm, Việt Nam thì bị thực dân北Pháp không cho tín ngưỡng nho giáo của nhà Nguyễn có tiếp tục tồn tại ở Việt Nam hay không, hay là có ăn sâu vào Việt Nam như thế nào. Dù sao, bây giờ Việt Trung Hàn Nhật 4 nước có một điều giống nhau, đó là đều không có tầng lớp sĩ phu, cho nên không có một nhóm người chuyên môn đi lưu truyền giáo lý nho giáo. Thế bây giờ vẫn bàn luận về nho giáo, đó có ý nghĩa gì?
Hồi trước mình đã nói rồi, di sản quý báu nhất của Nho giáo là không những mình vai trò thần linh, nhưng vẫn có một thái độ là có thấy thế giới này có chân lý, người ta nên đi phấn đấu vì nó, mà tất nhiên trong đó có sự khác biệt. Ở Hàn Quốc và Trung Quốc, họ là thấy ý thức hệ chính trị là bảo vệ chân lý vũ trụ. Bây giờ Trung Quốc cũng vậy, có nhiều người Trung Quốc có niềm tin rằng Trung Hoa dân tộc sẽ phụ hơn, Trung Quốc lại trở thành trung tâm thế giới. Nếu ai phản đối thì là không đạo đức, giống như ngày xưa họ tin rằng cuộc cách mạng thế giới chắc sẽ thành công. Hình như từ cổ đến kim, người Trung Quốc luôn luôn là kết nối chân lý vũ trụ với chính trị. Ngày xưa là Nho giáo, sau đó là Chủ nghĩa Cộng sản Trung Quốc, bây giờ là Trung Hoa dân tộc. Gần đây Trung Quốc thậm chí đưa ra một video có tên là Khi không được cảm mã với Cam Mã, nói rằng chủ nghĩa Cam Mã đã kết hợp với Nho giáo rồi. Mình thấy đáng tiếc là không cảm mã cùng với Lenin cả. Ở Nhật Bản và Việt Nam, chúng ta vẫn thấy rằng thì không thể ý thức hệ chính trị là bằng với chân lý vũ trụ, nhưng mà thực ra cũng có thấy thế giới này có chân lý vũ trụ chỉ là thông qua hình thức thiền tông. Người ta bảo là Lý Hồ Tông Minh là một Nho giáo kết hợp với Phật giáo. Thực ra ngược lại, cũng có thể nói Thiền Tông là một Phật giáo kết hợp với Nho giáo. Thiền Tông có một đặc sắc là những mình tu hành trong cuộc sống, tức là không cần xuất gia cũng có thể tu hành và thành Phật. Đó chính là chịu ảnh hưởng của Nho giáo. Phật giáo vốn là khuyên nhủ người ta đừng quan tâm sự việc trên人gian. Tuy Thiền Tông không có nói chế độ nhân loại nào là chân lý vũ trụ, nhưng có nói Phật là chân lý vũ trụ. Phật là trong nội tâm của mỗi người. Tu dẫn nội tâm mình trong cuộc sống thì là bằng với thực hiện chân lý vũ trụ. Thế ý tưởng này cụ thể là từ đâu đến? Thật ra là ý tưởng tính bản thiện của mình tự. Hay nói là vì Nho giáo không những mình vai trò thần linh, mà là nói rằng nhân loại có năng lực tự quan sát thế giới và tìm thấy quy tắc hợp lý, đó là tương đồng với tư tưởng nhân văn của hiện đại. Có một điều chơi châu là trong hiện đại cũng có một số quốc gia thấy ý thức hệ chính trị của mình là bằng với chân lý vũ trụ. Ví dụ chủ nhà Nazi. Dù sao, đặc sắc của Nho giáo là tinh thần nhân văn, đồng thời có niềm tin rằng thế giới này có chân lý vũ trụ, đang phấn đấu vì nó. Tinh thần nhân văn là tư tưởng chủ流của hiện đại. Bây giờ người ta không cần đọc kinh điển Nho giáo không có thể nhận thức được. Còn niềm tin với chân lý vũ trụ, đó vốn là tương tự với tín ngưỡng tôn giáo. Trong Nho giáo thì là thông qua biện pháp tu dưỡng tinh tịnh. Nếu có ai tò mò có bài văn nào đang tham khảo theo truyền thống của Lý Hồ Tông Minh, đó là trung dung. Mình phải cân nhắc một điều là trung dung không có nghĩa là trung lập cân bằng, mà là chỉ lực lượng vũ trụ siêu hình vượt qua quan hệ tương đối. Ngày xưa những sư phụ chính là huấn luyện mình đi cảm nhận lực lượng vũ trụ này. Có 3 biện pháp cảm nhận. Trong video hồi trước mình cũng đã có nhắc tới rồi. Một là tập trung và không có suy nghĩ sâu lắng, từng nội tâm mình giống như cưng suy chiếu lực lượng vũ trụ, đó gọi là cơ kiến truy trình. Hay là từng lực lượng vũ trụ có nhiệm vào hay sinh ra từ cơ thể mình cảm thấy đầy năng lực, đó gọi là dẫn khí氧气. Và là quên mất cái tôi, cảm thấy mình hòa nhập với lực lượng vũ trụ, đó gọi là tận tâm chính sinh. Đại khái là vậy. Có nhiều bài văn để lại cho rằng họ là tu dưỡng tính tình như thế nào, nhưng mà họ là sử dụng ngôn ngữ cổ đại. Nếu bây giờ để mình từng chớ giải thích cho người ta nhé, mình tin rằng 90%người都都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